Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi đến Linh Bảo Các thanh tỏa môn hộ, Từ Dương đã thu được vô số bảo bối. Trước khi rời đi, hắn không quên phá hủy toàn bộ nơi này. Giải quyết Linh Bảo Các xong, Từ Dương trở về Thiên Lam Tông. Nhưng mà vừa về tới nơi, thần thức đảo qua tông môn một vòng, vẻ mặt Từ Dương vừa mới được thả lỏng một chút, lại phải nổi lên hàn ý. Vì sao trên thế giới này luôn có mấy kẻ nhàn rỗi chán sống đến vậy? Bên trong Thiên Lam Tông lúc này vô cùng hỗn loạn, một đám cao thủ tìm đến đang cùng đệ tử của Từ Dương đánh nhau. Rõ ràng là không muốn nói lý, chỉ có thể dùng nắm đấm để giải quyết. Chừng nào Từ Dương còn chưa xuất hiện thì bọn chúng sẽ không ngưng tay. Đinh Phong cùng với Lăng Thanh Thủ hiện tại chỉ có thể miễn cưỡng đối phó đám người kia. Đúng lúc này thì Từ Dương đã về đến tông môn. Thấy hắn xuất hiện, một tên tiến lên phía trước nghi ngờ hỏi: "Người chính là Từ Dương?" Cũng khó trách, bởi vì Từ Dương thật sự không giống như nhân vật có thể trở thành lão tổ. Trong suy nghĩ của ông ta, một người có thể được xưng là lão tổ hẳn là lão đầu tóc bạc hoa râm mới đúng. Thế nhưng Từ Dương này thoạt nhìn anh tuấn, tiêu xoái, trông còn trẻ hơn cả ông ta. Thấy đám đệ tử của mình chịu ủy khuất, Từ Dương lạnh lùng lên tiếng: "Người có di ngôn gì không? Mau chóng nói ra đi. Thời gian còn lại của các ngươi không còn nhiều lắm đâu." Lão già kia lớn tiếng trả lời: "Ta tên Vũ Thiên Hùng, đây là thư mời thành chủ quận Tiên Vũ chuyển đến cho ngươi, ngươi xem đi." Vũ Thiên Hùng nói xong liền ném cho Từ Dương một tờ giấy, thì ra là thành chủ quận Tiên Vũ nhìn trúng năng lực của Từ Dương, muốn hắn quy thuận. Thái độ của lão phảng phất như Từ Dương có thể đến làm thủ hạ cho quân Thiên Vũ chính là vinh hạnh của hắn vậy. Từ Dương im lặng không lên tiếng, thu hồi thư mời rồi nhíu mày hỏi: "Còn gì nữa không?" Vũ Thiên Hùng cao ngạo hất cằm nói: "Người đắc tội Linh Bảo Các không còn sống được bao lâu nữa. Có điều, chỉ cần ngươi lựa chọn đi theo thành chủ của chúng ta, thành chủ có thể bảo đảm cho ngươi một mạng. Đây chính là vinh hạnh của ngươi, còn không mau quỳ xuống tạ ơn." Nói rồi, Vũ Thiên Hùng lại lấy ra vài bình đan dược từ trong ngực ném cho Từ Dương. Tiếp nhận đan dược trong tay lão Vũ, Từ Dương ngửi qua một cái, vẻ khinh bỉ lộ rõ trên mặt hắn. Ngay sau đó, hắn trực tiếp đổ đống đan dược kia xuống đất cho Vân Tú ăn vặt. Vũ Thiên Hùng thấy hắn ngạo mạn như thế, liền biến sắc, lão khất hàm, đám thuộc hạ rất nhanh hiểu ý xông về phía những đệ tử Thiên Lam Tông, phát động công kích. Từ Dương bất đắc dĩ lắc đầu, bỗng nhiên bước ra một bước, vung tay ra, linh khí màu trắng lập tức bọc lấy Vũ Thiên Hùng. Một giây sau, Vũ Thiên Hùng bị luồng linh khí hùng hậu bóp cho không thở nổi, muốn giãy giụa lại càng giãy giụa càng khó chịu. Không chịu được bao lâu, hắn ta đã trực tiếp mất mạng. Đám người còn lại thấy thế thì biểu cảm đều như gặp quỷ. Đã sớm nghe nói Từ Dương lợi hại, không ngờ hắn là lợi hại đến như vậy. Đây còn là con người sao? Bỗng nhiên, một tên quát lớn một tiếng, mười mấy tu sĩ kim đan kỳ liền như ong vỡ tổ vọt tới Từ Dương. Đứng cùng với đám người đó, chỉ có một mình Ngư Tam Nương không lên theo. Từ khoảnh khắc bọn họ lao lên, nàng ta đã biết kết cục của những người này là gì. Quả nhiên, Từ Dương cũng xông vào đám người, giống như sói lạc bầy dê, cứ một chiêu một mạng, ngắn ngủi mấy giây, tất cả tu sĩ kim đan kỳ nằm im trên đất. Lúc này, chỉ còn Ngư Tam Nương quỳ trên mặt đất. Từ Dương tiến lại gần nàng, bình ổn lên tiếng: "Đứng lên đi, chuyện vừa rồi không có quan hệ với ngươi, nói cho ta biết những người này rốt cuộc là thế nào." Mặc dù phẩm tính nàng ta không được tốt lắm, nhưng cho làm người tìm kiếm linh dược cũng không tệ. Ngư Tam Nương là người chỉ trung thành với cường giả, mà Từ Dương chính là người mạnh nhất thế giới này. Ngư Tam Nương ngẩng đầu, thấy trong ánh mắt Từ Dương không có sát cơ, nàng ta mới dám run run đứng dậy. Cũng may là nàng không đánh giá thấp thực lực của Từ Dương nên sống quỳ xuống. Nếu vừa rồi nàng cùng hành động với người kia, bây giờ chắc chắn cũng nằm trong đống thi thể kia rồi. "Từ đại nhân, những người này nghe lệnh từ thành chủ quận Thiên Vũ tới lôi kéo người tới quận Thiên Vũ làm việc." Ngư Tam Nương nhỏ giọng nói. Từ Dương chỉ những thi thể kia, có phần không dám tin mà hỏi lại: "Nếu tới để lôi kéo, thái độ không nên khiêm tốn lại một chút sao?" Mặc dù hắn chắc chắn sẽ không đáp ứng bọn họ, nhưng mà cũng chưa chắc đã lấy mạng những người này. Ngư Tam Nương suy nghĩ một hồi rồi hỏi: "Từ đại nhân, người sát hại bọn họ cũng đã đắc tội quân Thiên Vũ, bây giờ phải làm gì?" Từ Dương nhìn chăm chú Ngư Tam Nương, thấy nàng có vẻ rất lo lắng, bèn cười nói: "Ta không những đã đắc tội quận Thiên Vũ, ta còn đắc tội cả Linh Bảo Các và Ma Vân Tông, ngươi sợ sao?" Ngư Tam Nương nghe xong, cả người liền lâm vào hỗn loạn. Nàng nghe được cái gì thế này? Ngư Tam Nương không dám nghĩ, chỉ có thể cúi đầu. Chỉ là trong lòng ta càng thêm kiên định, Từ Dương so với nàng tưởng tượng còn kinh khủng hơn. Đến đây thì cũng hết tập 13 luyện khí 10 vạn năm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.